Hello, chào mừng các bạn đã trở lại kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Để tiếp tục hành trình đi Việt Nam của mình thì hôm nay thì mình giới thiệu với các bạn về chuyến thăm đảo Phú Quốc là đảo ngọc của Việt Nam, những điểm mình đã đi qua. Và trong chuyến đi này thì mình đã ở Vinpearl Wonder World Hotel, rồi mình có đi Vin Wonders. Nhưng mà mình muốn break cái video này làm hai, cho nên là phần 1 của Phú Quốc. Các bạn nhớ đón xem phần 2 của mình về Phú Quốc nha. Bây giờ thì mình bắt đầu giới thiệu với bạn những điểm mình đã đi qua ha. Đây là buffet buổi sáng nè, ở Vinpearl Phú Quốc nè, quá chừng đồ ăn luôn á. Ở Việt Nam hay mấy nước châu Á là mỗi lần mà mình mua package của mình mà có luôn breakfast á là ăn no tới chiều luôn á, quá trời đồ ăn nè, lớn quá chừng luôn. Mà bữa nay rất là đông luôn á. Hồi nãy mình đến mà coi như không có chỗ ngồi luôn. Đó, quầy cà phê nè, quầy nước nè. Đó, quá trời nhiều. Cái món này là mình kêu người ta làm cho mình nè. Còn cái này là quầy xôi nè. Này là quầy bánh mì. Còn đây là quầy cà phê cực kỳ ngon luôn, rất là ngon luôn. Ở Vinpearl Phú Quốc á thì nó có hai cái buffet restaurant. Cái này là mình đi cái này thì tối hôm qua mình đi cái buffet ở ngay cái sảnh là chỗ mà mình check in. Còn cái này là mình đi xe thì nó chở mình đến cái này, một cái chỗ khác là Heaven Buffet. Rồi cái này là Vinpearl ở Phú Quốc nè. Rồi sáng nay thì mình đi ra ngoài sảnh của Vinpearl Phú Quốc để mình ăn sáng. Bây giờ ăn sáng xong rồi nè. Cái này là cái sảnh của Vinpearl là Lobby đó. Mình đang ở Lobby nè, rất là đẹp luôn á. Vinpearl Phú Quốc. Ăn sáng buffet ở đây quá trời đồ ăn luôn. Mình có rất là nhiều món luôn, không có thể đếm được luôn á, cho nên là ăn coi như no tới chiều cũng được luôn á. Ở Vinpearl thì cái giá phòng ở đây mình ở cái phòng đó là villa 3 phòng ngủ thì cái giá khoảng chừng từ 6 đến 8 triệu một đêm, mà tới 3 phòng nếu mà các bạn đi 6 người 3 gia đình thì cũng không có mắc. Và nếu mà các bạn muốn cái nhà mà nó ngay trước biển thì nó có thể mắc hơn, từ 7 đến 12 triệu một đêm. Và cái giá nó có thể mắc hơn vào mùa tháng 12. Và các bạn nên đặt sớm thì giá sẽ tốt hơn. Và nếu các bạn muốn luôn cả buffet thì giá cũng hơn một chút xíu. Rồi đây là cái bãi biển tại khách sạn Vinpearl của chỗ mình ở nè. Ở Vinpearl ở Phú Quốc thì nó có hai cái Vinpearl, một cái là Vinpearl Resort và một cái là Vinpearl Wonder World. Và mình thì ở cái Vinpearl Wonder World thì nó lớn hơn, nó có phòng giống như villa, còn cái kia đó chỉ là resort thường thôi. Những bãi biển đẹp nào để bơi ở Phú Quốc? Một số bãi biển nổi tiếng, nước đẹp và phù hợp cho việc tắm và bơi. Thí dụ như bãi dài, nước trong, rất thích hợp cho tắm nè. Bãi số 2 là bãi Sao, nước xanh, cát trắng mịn. Số 3 là bãi Khem, vùng biển đẹp nhưng không có đông người. Và biển Ông Lan thì yên tĩnh hơn, thoải mái cho việc ngắm hoàng hôn như các bạn. Rồi ở đây có cho mướn jet ski nè, mấy cái trò chơi nước nè. Jet ski là 15 phút 1 triệu 2 người nè, 30 phút 1,5 triệu. Thời điểm nào là đẹp nhất để đi đến Phú Quốc? Phú Quốc thì có 2 mùa rõ rệt, đó là mùa khô và mùa mưa, tức là mùa nắng và mùa mưa đó các bạn. Mùa khô thì từ
Cuối tháng 10 cho đến tháng 4 năm sau là thời điểm lý tưởng nhất để đi du lịch Phú Quốc. Trời nắng, ít mưa, biển êm, rất thích hợp đi tắm biển, bơi lội hoặc ngắm san hô hoặc đi tour các đảo nha các bạn. Trong đó là tháng 12, tháng 3 là khoảng thời gian đẹp và dễ chịu nhất. Và để tắm biển thì đương nhiên là mùa khô sẽ là một cái lựa chọn tuyệt vời nhất, vì biển sẽ rất là êm, nước trong, sóng nhẹ và nhiệt độ ấm, rất phù hợp để bơi hoặc chơi nước. Còn nếu mà các bạn đi vào mùa mưa thì từ tháng 5 đến tháng 10 thì nên chọn các bãi ở đông đảo như bãi Sao, bãi Kem. Biển vẫn đẹp và an toàn dù có mưa. Rồi, đây là chợ Ngành Dầu. Mình đã đón taxi xanh để đi ra chợ để tham quan nè các bạn. Phải không? Đâu phải, cái nó nhỏ quá. Rồi mới mua trái cây ra nè, mấy cái trái cây này là bú sữa là 50 ngàn một ký đúng không? Bú sữa mà mọi thứ đều 50 ngàn một ký. Mà mấy trái cây này nhập từ ở trong đất liền ra. Anyway, so vô Sài Gòn mua. Sau khi mình ăn sáng xong ở Vinpearl thì mình đã đón taxi xanh đi chợ Ngành Dầu để khám phá. Và bây giờ thì mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan VinWonder ở Phú Quốc nha. VinWonder là một công viên chủ đề lớn nhất ở Phú Quốc, có nhiều khu trò chơi, có water park. Nếu mà các bạn muốn thích chơi nước thì nhớ mang theo đồ bơi, phim 4D. Và trải nghiệm, đây là một cái trải nghiệm thú vị cho mọi lứa tuổi nha các bạn. Giá vé tham khảo là vé tiêu chuẩn một ngày là khoảng từ 950 ngàn một người lớn. Nếu mà các bạn có thể mua online, nhiều khi nó có coupon, nó có thể rẻ hơn đó nha các bạn. Thời gian chơi phù hợp đó là nguyên một ngày thì thoải mái hơn. Các bạn đi từ 10 giờ sáng đến 7 giờ rưỡi tối là vừa đủ để khám phá hầu hết các khu chính. Và buổi tối thì nó có một cái show buổi tối, các bạn nhớ nán lại để xem cái show buổi tối đó nha, rất là thú vị luôn. Rồi cái này đều là nếu mà đi vô cái VinWonder là phải ghé coi cái show Mermaid nha, tiên cá. Thứ sáu thì 7 chủ nhật mới có. Show là 2 giờ nè, 2 giờ 20, 3 giờ rưỡi, 4 giờ, 3 giờ 50. Chỉ có cuối tuần có và có 4 show thôi. 2 giờ 20, 3 giờ rưỡi, 3 giờ 50. Rất là hay. Wow, quá trời cá luôn.
Sau khi mà mình coi xong cái show Mermaid thì các em nhân viên ở VinWonder đi vào bận những cái bộ đồ Santa Claus để trình diễn, để chào đón khách nè. Rất là vui, rất là thú vị. Đúng là đi vào cái mùa Christmas thì rất là không khí rất là sôi động và vui nha các bạn. Và sau khi mình coi xong Mermaid thì bắt đầu mình cũng đi vào cái bên trong để coi cái hồ cá này rất là lớn, rất là thú vị luôn. Thì có rất là nhiều cá trong đây luôn, và có cá mập nữa mà nó cũng rất là lớn. Và mình thấy ở trong đây nó có một cái nhà hàng để có thể nhìn ra cá. Nếu mà bạn có thời gian thì cũng có thể ngồi đó uống cà phê hay như thế nào đó. Đây là cái nhà hàng nè, thấy thú vị ha, dễ thương ha. Bạn có thể ngồi uống cà phê, ăn uống gì đó. Nhưng mà nếu mà no rồi thì thôi, mình thì ăn sáng quá no rồi nên không muốn ăn uống gì nữa hết, cũng muốn tranh thủ đi cho hết luôn. Bây giờ thì mình muốn chia sẻ với các bạn đi đến Phú Quốc bằng phương tiện nào nha. Trong chuyến đi này của mình thì mình đi từ Hà Nội, cho nên mình bay là hay nhất, nhanh nhất. Mình bay từ Hà Nội đến Phú Quốc. Cũng tùy theo hãng thì mình đi hãng Vietjet, cũng có hãng Vietnam Airlines nữa. Các bạn có thể book trước. Như mình đã nói trước đây á, là lúc nào mình đi travel mình cũng book everything way in advance thì cái giá nó sẽ phải chăng hơn. Rồi hoặc là nếu mà các bạn từ Sài Gòn ra Phú Quốc bạn cũng có thể bay nữa nha. Đi từ Hà Nội ra Phú Quốc hình như bay là 1 tiếng rưỡi, còn nếu mà bay từ Sài Gòn ra Phú Quốc thì có 1 tiếng 15 phút hay 5 phút gì thôi. Ngoài ra nó cũng có những cái tour người ta đi bằng xe bus đó các bạn. Mình nghe nói như vậy. Thì nếu mà đi bằng xe bus đó, thì nó cũng có cái phà để mình đi qua nguyên cái tuyến xe bus, tour nó chở mình qua bằng cái phà. Hoặc là có đường tàu cao tốc chạy từ Rạch Giá hoặc Hà Tiên ra Phú Quốc nữa các bạn. Nếu mà các bạn ở miền Tây hoặc muốn trải nghiệm tàu cao tốc, hoặc là các bạn đi thăm miền Tây thì các bạn cũng có thể đi từ đó. Rồi chuyến về các bạn có thể bay vô Sài Gòn nếu mà các bạn về lại Sài Gòn. Công viên Lốc Xoáy nè, đi chỉ mở cửa từ 10 giờ sáng đến 5 giờ rưỡi chiều nè. Cái này là water park, mở cửa 10 giờ đến 5 giờ rưỡi thôi. Nên nó có cho thuê khăn tắm và tủ gửi đồ nè. Gọi là show gì? Đó là ngày nào cũng có luôn. Ngày nào 4 giờ rưỡi là có. 4 giờ rưỡi ngày nào cũng có chứ phải cuối tuần. Đồ thì thứ 7 chủ nhật mới có. DJ hồi nãy mà có còn cái rồi còn nếu mà cái show mà Hawaii đó thì hồi nãy là mỗi ngày đều có. Dạ, 4 giờ rưỡi. 4 giờ rưỡi. 4 giờ tới 4 rưỡi hả? 4 giờ rưỡi tới 4 giờ 7 phút. Có 5-7 phút Rồi cảm ơn em. Đố các bạn,
Mình đi Phú Quốc nên đi bao lâu là lý tưởng? Theo mình thì 3 đến 5 ngày là một khoảng thời gian tạm lý tưởng. Bạn có thể nghỉ ngơi, tắm biển, relax. Bạn dành một ngày đi VinWonder nè, một ngày đi safari nè, rồi một ngày đi tour những cái đảo nhỏ như snorkeling hoặc sunset cruise và thưởng thức các hải sản và khám phá trung tâm Dương Đông. Đợt này mình đi thì mình chỉ tập trung ở phía bắc của đảo, vì mình chỉ ở đây có 3 ngày cho nên thật sự cũng không đủ đâu vào đâu cả. Cho nên lần tới mình nghe nói là Nam đảo cũng rất là vui, cũng có nhiều chỗ để tham quan, cho nên lần tới mình sẽ trở lại Phú Quốc để đi Nam đảo. Và nghe nói là có chợ đêm cũng vui lắm, nhưng mình cũng không có giờ để đi cái đó, cho nên bắt buộc mình sẽ phải có làm một chuyến khác để trở lại Phú Quốc. Cho nên nếu mà các bạn có nhiều thời gian để thư giãn thì mình nghĩ là một tuần, 5 đến 1 tuần là các bạn có thể tận hưởng được những cái resort sang trọng nè. Thì bạn có nhiều thời gian đi đâu cũng có thể relax hơn, không phải rush. Thì mình nghĩ là 1 tuần là lý tưởng nhất á. Rồi các bạn nghĩ các bạn đã từng đi, nếu mà các bạn đã từng đi Phú Quốc rồi thì hãy bỏ vô comment để cho mình biết là bao nhiêu lâu là lý tưởng là đủ, và những điểm nào các bạn đã đi qua thì nhớ recommend mình với, để mình cùng hãy chia sẻ cùng mình và các bạn khác để mình biết, để học hỏi. Nhất là Nam đảo mình chưa có đi, cho nên mình cũng muốn biết thêm những điểm mà mình cần tham quan khi lần sau trở lại Phú Quốc. Di chuyển trên đảo bằng phương tiện gì là tiện và phổ biến nhất? Thật sự là di chuyển trên đảo không có khó và rất là linh hoạt nha các bạn. Nếu mà bạn comfortable với mướn xe máy để chạy á, thì giá nó khoảng từ 120.000 cho tới 200.000 đồng Việt Nam một ngày, phù hợp cho các bạn nào mà đi 2 người hoặc là muốn tự khám phá các bãi biển hoặc quán ăn, chợ đêm. Ưu điểm là mình có thể chủ động được thời gian dừng, thích dừng ở đâu chụp hình thì mình có thể dừng ở đó. Nhưng mà và lưu ý là đường khá đẹp, nhưng một số đoạn đi trên đảo còn vắng, nhớ đổ xăng trước khi bạn đi đường xa. Bạn cũng có thể thuê ngay tại khách sạn hoặc ngoài sân bay. Và để ý là buổi tối á, đường ở Phú Quốc có mà, cho nên các bạn nên tránh đi buổi tối. Đi đâu cũng ráng về sớm nếu mà các bạn đi xe máy ha. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể đi taxi thì taxi hoặc xe Grab. Những cái hãng phổ biến là như MyLink, Vinasun and Grab. Gia đình mình thì thích Vinasun. Rất là dễ, các bạn chỉ có download cái app rồi bỏ thẻ credit card vô là các bạn có thể gọi đi. Giá cả đi taxi á, thì nó không chặt chém đâu các bạn, tại vì á, là taxi nó có đồng hồ. Khi bạn lên á, thì cái giá đồng hồ là từ 12.000 cho đến 15.000 đồng Việt Nam một km. Cho nên là không có lo về chặt chém khi mà các bạn đi taxi. Nhất là các bạn đi Vinasun á, thì nó có cái app, bạn có thể trả tiền trên cái app luôn. Các bạn cũng có thể mướn xe có tài xế riêng thì khoảng 1,2 triệu đến 1,5 triệu một ngày. Nếu mà là các bạn đi một cái group 4-5 người thì đi cái đó cũng tiện ha. Và nếu mà các bạn muốn tham quan những cái đảo á, thì các bạn phải book tour. Các bạn thường có thể hỏi lễ tân ở khách sạn. Dịch vụ ở Việt Nam rất là tốt, khách sạn nó rất là helpful, cho nên các bạn có thể hỏi các em lễ tân để giúp các bạn book tour. Thường khách sạn nào nó cũng có dịch vụ làm tour cho bạn luôn. Đây là bên ngoài của VinWonder, và bây giờ thì mình sẽ thả bộ đi vào khách sạn. Ở đây khi mình ở Vinpearl thì nó có Vinbus đi free xung quanh thành phố, nhưng mà vì gần lắm cho nên mình có thể thả bộ về được nha các bạn. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, comment, share and subscribe để xem tiếp những video kế của mình. Và đây là Phú Quốc phần 1. Các bạn nhớ đón xem Phú Quốc phần 2 để mình sẽ giới thiệu với các bạn về Safari and Grand Wonder ở Phú Quốc nha. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế. Chúc các bạn một ngày vui. Bye now.